Các bạn có bao giờ để ý tới một điều kỳ lạ về những bức tranh bị nguyền rủa nổi tiếng thế giới không? Đa phần tác giả của chúng đều đã qua đời. Van Gogh, Munch hay những họa sĩ vô danh từ thế kỷ trước. Chúng ta sợ tranh của họ bởi vì chúng ta sợ cái bóng của quá khứ, sợ những linh hồn đã khuất. Nhưng hôm nay, Bình sẽ kể cho các bạn nghe về một ngoại lệ kinh hoàng. Một bức tranh mà tác giả của nó vẫn còn đang sống. Bà ấy vẫn đang thở, vẫn đang vẽ và vẫn đang chứng kiến đứa con tinh thần của mình gieo rắc nỗi kinh hoàng khắp thế giới. Đó là bức tranh The Rain Woman, người đàn bà mưa. Một bức tranh đã thiết lập kỷ lục vô tiền khoáng hậu, 3 lần được bán đi với giá cao, và cả 3 lần đều bị trả lại trong sự hoảng loạn tột độ. Liệu đây là một kiệt tác bị nguyền rủa thực sự, hay là sản phẩm của một chiến dịch marketing đen thiên tài? Liệu có phải ai đó đã trộn thuốc gây ảo giác vào sơn vẽ để đầu độc người xem không? Hôm nay, hãy cùng một soi tranh lật mở từng lớp bí mật của bức tranh ám ảnh nhất thế kỷ 21 này. Nào, hãy cùng mình tắt đèn, đeo tai nghe vào và bắt đầu thôi. Để hiểu được bản chất của cái ác trong bức tranh, thì chúng ta phải quay ngược thời gian về thời điểm nó được sinh ra. Đó là năm 1996, tại thành phố cảng Odessa, Ukraine. Nếu các bạn biết về lịch sử, thì đây là giai đoạn hậu Xô Viết đầy biến động. Xã hội chìm trong sự lo âu, kinh tế khó khăn, và tâm lý con người lúc bấy giờ cực kỳ mong manh. Bầu không khí u ám, xám xịt đặc trưng của mùa đông Đông Âu dường như bao trùm lên mọi ngóc ngách. Con người thời đại đó dễ bị tổn thương. Họ hoang mang về tương lai và thường tìm đến những niềm tin tâm linh hoặc huyền bí như một lối thoát. Chính trong cái phong nền ảm đạm đó, Svetlana Teles đang vật lộn với sự nghiệp của mình. Teles khi đó vừa tốt nghiệp Đại học Nghệ thuật Rykov Odessa. Cô là một họa sĩ được đào tạo bài bản, chứ không phải là tay mơ. Nhưng suốt 6 tháng trời ròng rã, cô rơi vào bế tắc sáng tạo. Cô ngồi trước tấm toan trắng mỗi ngày, nhưng đầu óc lại trống rỗng. Cô cảm thấy như có cái gì đó đang ngăn cản mình, hoặc đang chờ đợi đúng thời điểm để xuất hiện. Và rồi, cái ngày định mệnh ấy cũng đến. Đó là vào một ngày mưa tầm tã, bầu trời xám ngoét nặng trịch. Svetlana đang ngồi thẫn thờ thì đột nhiên một cú sốc điện chạy qua người cô. Svetlana mô tả lại khoảnh khắc đó như một sự khai thị đầy ma quái. Cô không cần phác thảo. Trên tấm toàn trắng tinh kia, cô bỗng nhiên nhìn thấy rõ mồn một hình ảnh của một người phụ nữ đó. Từ đường nét khuôn mặt, nếp gấp của chiếc mũ, cho đến ánh sáng và bóng tối, nó hiện ra như một bức ảnh chụp, chỉ chờ cô tô màu lên. Cô cầm cọ lên, và điều kỳ lạ bắt đầu. Svetlana nói là: tôi cảm giác như có ai đó đang vô tình đang nắm lấy tay tôi, điều khiển cây cọ. Đó là kỹ thuật Automatic Painting, vẽ tự động, một hiện tượng thường thấy trong các nghi thức tâm linh hoặc là lên đồng. Cô vẽ như một cái máy, không nghỉ ngơi, không chỉnh sửa. Và các bạn biết không, một bức tranh sơn dầu với độ chi tiết cao như thế bình thường phải mất cả tháng để khô và hoàn thiện. Nhưng Svetlana đã vẽ xong phần chính chỉ trong vỏn vẹn 5 tiếng đồng hồ. 5 tiếng để mở cánh cửa mời một thực thể lạ bước vào thế giới của chúng ta. Khi bức tranh hoàn thành, Svetlana đặt tên nó là Ready Rain. Nhưng ngay khi nhìn vào thành quả của mình, thay vì vui sướng, cô lại thấy rợn người. Gương mặt trong tranh nó quá sống động. Nó không giống một bức chân dung, mà giống một cái gương đang phản chiếu một ai đó đang đứng đối diện cô. Svetlana vội vã mang bức tranh đến cửa hàng nghệ thuật của mình ở Phoenicia, hy vọng bán được nó để thoát khỏi cảm giác bị theo dõi. Nhưng cô không ngờ, ngay cả khi chưa có ai mua, rắc rối đã ập đến. Nhiều vị khách ghé thăm cửa hàng đã phàn nàn rằng họ cảm thấy khó chịu, thậm chí mơ thấy người phụ nữ trong tranh ám ảnh mình ngay sau khi đến tham quan. Dù vậy thì vẫn có những người dũng cảm, hay đúng hơn là liều lĩnh, quyết định bỏ tiền ra sở hữu nó. Bây giờ hãy cùng mình lật lại hồ sơ của 3 vị khách hàng xấu số này. Vị khách đầu tiên là một người phụ nữ thành đạt, giàu có nhưng sống một mình. Cô ấy bị thu hút bởi vẻ đẹp u buồn của bức tranh và mua nó không chút do dự. Cô treo nó trong phòng ngủ, đối diện với giường, nghĩ rằng nó sẽ là điểm nhấn nghệ thuật tuyệt vời. Nhưng niềm vui đó chỉ kéo dài đúng 2 tuần. Vào lúc nửa đêm, điện thoại của Svetlana reo lên. Đầu dây bên kia là giọng nói lạc đi vì sợ hãi của nữ doanh nhân. Làm ơn hãy đến mang nó đi ngay, tôi không cần lấy lại tiền cũng được. Cô kể là: tôi luôn cảm thấy có ai đó đang ở trong nhà cùng mình. Ban đêm khi nhắm mắt lại, tôi nghe thấy tiếng bước chân, tiếng chân trần đi lại sột soạt trên sàn gỗ ngay quanh bức tranh. Và rồi tiến lại gần giường tôi. Thậm chí cô đã tháo tranh xuống, giấu sau tủ quần áo, nhưng cảm giác bị nhìn trộm vẫn xuyên qua cả cánh cửa tủ. Bức tranh đã bị trả lại lần một. Sau khi nhận lại tranh, Svetlana bán nó cho một chàng trai trẻ. Anh ta là điển hình của thanh niên hiện đại,
Yêu cái đẹp, thích sự độc lạ và tuyệt đối không tin vào ma quỷ. Anh ta cười nhạo câu chuyện của người phụ nữ trước, cho rằng đó là tâm lý yếu đuối của phái nữ. Nhưng rồi, sự tự tin đó đã bị nghiền nát. Chàng trai trẻ giữ bức tranh lâu hơn một chút, nhưng cái giá phải trả cũng đắt hơn. Anh ta không chỉ nghe thấy tiếng động, anh ta bắt đầu nhìn thấy. Khi mang tranh đến trả, anh ta trông tiều tụy, hốc hác như người mất ngủ lâu ngày. Anh ta kể rằng mình gặp ác mộng triền miên. Những giấc mơ lặp đi lặp lại một kịch bản, là người đàn bà trong tranh từ từ tách khỏi lớp vải sơn dầu, bước ra ngoài không gian thực và đứng lặng lẽ cạnh giường anh ta suốt đêm. Anh chàng thú nhận, tôi cảm thấy hơi thở của cô ta, một hơi thở lạnh lẽo phả vào mặt tôi mỗi khi tôi cố gắng chìm vào giấc ngủ. Ngay cả khi tôi thức, tôi vẫn nghe thấy tiếng thở của cô ta ngay bên tai mình. Bức tranh bị trả lại lần hai. Lúc này, lời đồn thổi về bức tranh ma ám đã lan ra khắp vùng Phoenicia. Nhưng chính điều đó lại kích thích vị khách thứ ba, một người đàn ông cứng rắn, tự tin mình có thần kinh thép. Ông ta mua bức tranh với một lý do rất lạ. Tôi cảm thấy đã nhìn thấy người đàn bà này ở đâu đó trước đây rồi. Có lẽ chúng tôi có duyên. Nhưng cái duyên đó nhanh chóng lại biến thành nghiệp. Chỉ sau một thời gian ngắn, người đàn ông này xuất hiện với vẻ ngoài suy nhược thần kinh trầm trọng. Ông ta mô tả một chi tiết cực kỳ đắt giá về đôi mắt của người đàn bà. Ban đầu tôi không để ý đôi mắt trắng giả đó, nhưng rồi chúng bắt đầu xuất hiện ở khắp nơi. Tôi nhìn vào đâu cũng thấy đôi mắt đó. Tôi cảm giác mình đang chết chìm trong ánh nhìn của bà ta. Bức tranh bị trả lại lần thứ ba. Đến lúc này, câu chuyện đã lan ra khỏi biên giới Ukraine. Giới quan sát bắt đầu đặt ra những câu hỏi nghi vấn. Tại sao ai nhìn vào tranh cũng sợ hãi? Có một giả thuyết rùng rợn được lan truyền trên mạng cho rằng có kẻ xấu ghen tị với tài năng của Svetlana nên đã lén trộn thuốc gây ảo giác như thủy ngân hoặc nấm độc vào sơn vẽ của cô. Khi sơn bay hơi, nó phát tán chất độc vào không khí, khiến người xem bị ảo giác, hoang tưởng và sợ hãi. Nghe có vẻ hợp lý đúng không? Tuy nhiên, giả thuyết này nhanh chóng bị bác bỏ, bởi vì không có loại độc chất nào có thể tồn tại lâu đến thế trên một bức tranh khô mà không bay hơi hết sau vài ngày. Hơn nữa, nếu có độc thì chính Svetlana phải là nạn nhân đầu tiên và nặng nhất khi ngồi hít mùi sơn đó suốt 5 tiếng đồng hồ liên tục. Vậy nếu không phải độc dược thì là gì? Khoa học tâm lý giải thích đây là hiệu ứng của thung lũng kỳ lạ, Uncanny Valley. Hiểu đơn giản thế này, khi một thứ gì đó giống như con người khoảng 95% nhưng lại thiếu đi 5% sự sống, ví dụ như ánh mắt vô hồn hay làn da trắng bệch như sáp, bộ não của chúng ta sẽ ngay lập tức báo lỗi. Nó hét lên rằng, cẩn thận, cái thứ kia trông giống người nhưng không phải là người. Nó là một mầm bệnh nguy hiểm. Nhưng mà khoan đã, hãy lật ngược vấn đề một chút. Nếu bạn thử Google tên Svetlana Teles ngay bây giờ thì bạn sẽ thấy gì? Gần như chỉ toàn là những bài viết về bức tranh ma ám này. Không có danh sách dài các tác phẩm nổi tiếng khác, không có những giải thưởng hàn lâm lớn. Bà giống như một ngôi sao nổi tiếng nhờ một bài hit nhưng theo cách tiêu cực. Chính vì vậy, nhiều người trong giới buôn tranh hoài nghi rằng liệu đây có phải là một chiêu trò marketing du kích đỉnh cao? Tạo ra một câu chuyện rùng rợn có phải là cách nhanh nhất để một họa sĩ vô danh trở nên nổi tiếng toàn cầu? Dù là ma ám hay marketing, thì chúng ta không thể phủ nhận tài năng của tác giả trong việc thao túng cảm xúc người xem. Hãy cùng mình mổ xẻ bức tranh này để xem Svetlana đã cài cắm những mật mã gì. Trước khi đi sâu vào chi tiết, hãy lùi lại một bước để cảm nhận bầu không khí chung của tác phẩm. Điều gì đã xâm chiếm thị giác của bạn ngay giây phút đầu tiên? Đó chính là màu sắc của sự tàn phai. Svetlana đã chối từ mọi gam màu nóng. Không có chút đỏ của máu, không có chút vàng của nắng. Toàn bộ bức tranh bị thống trị bởi những tông màu lạnh lẽo, xám chì, đen tuyền, nâu đất và trắng đục. Về mặt tâm lý học, bản màu này gợi lên cảm giác của một cơ thể thiếu sinh khí hay bầu trời của một ngày đông ảm đạm ngay trước cơn bão. Nó rút cạn năng lượng của người xem ngay từ cái nhìn đầu tiên. Tiếp đến là cách bà sắp đặt nhân vật, hay còn gọi là bố cục. Các bạn có thấy ngột ngạt không? Người phụ nữ trong tranh bị nhốt trong một khung hình quá chật chội. Chiếc mũ đen chạm sát mép trên, bờ vai gầy guộc bị cắt ngang ở hai bên. Kỹ thuật cắt cúp này tạo ra một hiệu ứng tâm lý mạnh mẽ, sự bức bối, tù túng. Nhân vật dường như không có không gian để lùi lại. Bà ta chỉ có một hướng duy nhất để thoát ra, đó là tiến về phía bạn. Và đây, chúng ta đến với trái tim của nỗi sợ hãi. Chi tiết đã khiến cho ba người chủ sở hữu phải tháo chạy. Đó là đôi mắt. Thoạt nhìn, đôi mắt này có vẻ hiền lành, mí mắt trĩu nặng như đang buồn ngủ hoặc u sầu.
Nhưng sẽ thế nào nếu mình nói với các bạn đó là một cú lừa thị giác thiên tài? Svetlana đã sử dụng kỹ thuật vẽ mắt hẹp và xếch ngược. Trong thế giới tự nhiên, đây là đặc điểm của những loài thú săn mồi hoặc loài rắn. Trong tiềm thức nguyên thủy của con người, khi bắt gặp một đôi mắt như thế này, não bộ sẽ tự động bật công tắc báo động. Nguy hiểm, có kẻ đang rình rập. Điều đáng sợ hơn nằm ở hướng nhìn. Mặc dù mí mắt cụp xuống, nhưng nếu quan sát kỹ những điểm sáng nhỏ trong khe mắt, thì bạn sẽ nhận ra bà ta không hề ngủ. Bà ta đang nhìn lén. Nếu nàng Mona Lisa nổi tiếng với nụ cười bí hiểm, thì người đàn bà mưa sở hữu một ánh nhìn phán xét. Đôi mắt ấy không có lồng đen rõ ràng, chỉ là một mảng trắng đục lờ mờ. Nó tạo ra cảm giác bà ta không nhìn vào bạn, mà nhìn xuyên qua bạn, nhìn thấu những nỗi sợ thầm kín nhất mà bạn đang giấu giếm. Một khách hàng từng nói, tôi cảm thấy bà ta không nhìn vào mặt tôi, mà nhìn xuyên qua vai tôi, nhìn vào cái bóng đen tối nhất sau lưng tôi. Đó chính là sự ám ảnh mà kỹ thuật vẽ này mang lại. Rời mắt khỏi điểm nhìn chết chóc đó, hãy quan sát tổng thể khuôn mặt. Bạn có thấy một cảm giác lợn cợn, sai sai mà khó diễn tả bằng lời không? Svetlana đã kéo dài khuôn mặt của nhân vật ra một cách bất thường. Cằm nhọn hoắt, gò má cao nhưng hớp lại, làn da trắng bệch như sáp nến. Nó có đầy đủ mắt, mũi, miệng của một con người, nhưng tỷ lệ của nó lại thuộc về một sinh vật khác. Chính sự gần giống người mà không phải người này đã kích hoạt phản ứng ghê sợ tự nhiên trong chúng ta. Và đặc biệt, hãy nhìn đôi môi kia, mỏng dính, miếm chặt. Một đường kẻ ngang lạnh lùng, không cười, không khóc, không giận dữ. Trong ngôn ngữ cơ thể, một đôi môi miếm chặt như thể biểu thị sự kìm nén tuyệt đối. Bà ta dường như đang giữ trong lòng một bí mật kinh hoàng nào đó, nhưng quyết định im lặng. Và đôi khi, sự im lặng đó còn đáng sợ hơn cả tiếng gào thét. Bao trùm lên tất cả sự kỳ dị đó là hai yếu tố ngoại cảnh: chiếc mũ và cơn mưa. Chiếc mũ rộng vành màu đen tuyền này chiếm tới 1/3 bức tranh. Nó như một đám mây đen vĩnh cửu đè nặng lên tâm trí nhân vật. Nó che khuất dần trán, tạo ra một vùng bóng tối vĩnh cửu che phủ nửa trên khuôn mặt. Nó là biểu tượng của sự che giấu. Chúng ta không bao giờ biết được người đàn bà này đang toan tính điều gì dưới vành mũ đen ngòm đó. Nhưng chi tiết thú vị nhất, và cũng là chi tiết mà mình tâm đắc nhất, chính là cơn mưa. Tên bức tranh là Người đàn bà mưa. Nhưng các bạn có thấy mưa làm ướt cảnh vật không? Không hề. Những vệt mưa trong tranh không giống nước. Nếu các bạn hay xem TV đời cũ, các bạn sẽ thấy nó giống nhiễu sóng hơn là mưa. Phải chăng Svetlana, trong cơn mê sảng sáng tạo, đã vô tình vẽ nên một lớp màn không gian? Hãy tưởng tượng bức tranh này là một màn hình bị nhiễu, và người đàn bà kia đang ở một tần số khác, một thế giới khác. Bà ta đang cố gắng hiện hình, nhưng tín hiệu bị chập chờn. Cơn mưa ấy chính là rào cản ngăn cách giữa hai thế giới. Và điều kinh khủng là ánh mắt của bà ta dường như đang xuyên thủng lớp nhiễu đó để tìm kiếm chúng ta. Về mặt biểu tượng tâm lý, chi tiết này cực kỳ đắt giá. Nó gợi ý rằng nhân vật này không thuộc về thế giới thực tại của chúng ta. Bà ta đang đứng ở một chiều không gian khác, một tần số khác. Cơn mưa kia chính là tấm màn ngăn cách giữa hai thế giới. Và bà ta, với đôi mắt xếch ngược kia, đang đứng từ bên kia tấm màn nhiễu, cố gắng nhìn sang, hoặc tệ hơn là cố gắng bước sang thế giới của chúng ta. Chính sự kết hợp giữa cái nhìn lén lút và không gian nhiễu sóng này đã kích hoạt nỗi sợ hãi trong tiềm thức người xem. Chúng ta không sợ những gì ta thấy rõ. Ta sợ những thứ mập mờ, những thứ đang đứng ngay bên cạnh ranh giới của sự nhận thức. Vậy rốt cuộc, số phận của người đàn bà mưa giờ ra sao? Có phải nó vẫn đang nằm lăn lóc trong một nhà kho cũ kỹ, bị hắt hủi như lời đồn? Các bạn biết không, sự thật còn ly kỳ hơn thế nhiều. Sau 11 năm ròng rã lang thang tìm chủ nhân, vào năm 2008, một người đàn ông đã xuất hiện, đó là Sergei Skakko, vị nhạc sĩ nổi tiếng của ban nhạc rock Zemliani. Khác với những người trước, Skakko không mua tranh vì tò mò. Ông có một niềm tin mãnh liệt rằng bức tranh này thuộc về mình. Và bỏ ngoài tai mọi lời đồn đại ma quái, ông đã bỏ tiền ra mua và đưa người đàn bà ấy rời khỏi Ukraine, mang về tư gia tại Nga. Ông tuyên bố, tôi không sợ bà ta, tôi không có ý định trả lại bà ta. Tưởng chừng như lời nguyền đã được hóa giải bởi một người đàn ông bản lĩnh. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó. Theo một nguồn tin thân cận, dù nhạc sĩ Skakko rất yêu thích bức tranh và bình an vô sự, nhưng vợ của ông thì không may mắn như vậy. Bà đã trải qua những đêm kinh hoàng. Bà kể lại rằng từ khi bức tranh về nhà, đêm nào bà cũng thấy một bóng hình ma quái đi lại trong hành lang. Kết cục là để giữ gìn hạnh phúc gia đình và bảo vệ tinh thần cho vợ, Skakko buộc phải giấu nó vào một nơi kín đáo trong nhà.
nơi mà ánh nhìn của người đàn bà mưa không thể chạm vào ai được nữa. Hiện tại, bức tranh vẫn đang ở đó, đâu đó trong một căn nhà tại nước Nga. Bà ta vẫn tồn tại. Bà ta vẫn chờ đợi một người chủ dũng cảm hoặc đủ điên rồ để chấp nhận bà. Người đàn bà mưa có thể là một kiệt tác, một sản phẩm marketing hay một cánh cổng tâm linh thực sự. Nhưng dù cho là gì, nó cũng là minh chứng cho việc nghệ thuật có thể tác động mạnh mẽ đến tâm trí con người như thế nào. Svetlana Teles trong giây phút xuất thần của mình có lẽ đã vô tình chạm tay vào một tần số cảm xúc quá tiêu cực của thời đại. Đó là nỗi cô đơn, sự lo âu, sự lạc lõng. Cô đã vật chất hóa những cảm xúc đó lên mặt toan. Và vì con người chúng ta luôn sợ đối diện với nỗi buồn sâu thẳm của chính mình, nên chúng ta sợ bức tranh này. Câu hỏi cuối cùng mà mình dành cho các bạn: nếu được tặng miễn phí bức tranh này kèm theo 1 tỷ đồng với điều kiện phải treo nó trong phòng ngủ suốt 1 năm, bạn có dám nhận lời không? Hãy để lại bình luận phía dưới nhé. Mình rất tò mò muốn biết độ cứng của các bạn. Nếu bạn thích những câu chuyện bí ẩn về nghệ thuật như thế này, đừng quên nhấn like và subscribe cho Một Soi Tranh. Sự ủng hộ của các bạn là động lực để cho mình tiếp tục đào bới những hồ sơ nghệ thuật rùng rợn khác. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn một đêm ngủ ngon. Và đừng quên kiểm tra xem có ai đang nhìn mình từ trong tranh không nhé. Chào tạm biệt.